hướng dẫn cho anh em cách có thể là tạo ra được cái móng ở ngoài trời với đồ gỗ mọc nha anh em ha. Cây gỗ rồi đó, thay vì chúng ta chôn xuống trực tiếp thì chúng ta tạo cho nó được một cái móng bằng bê tông, sau đó định hình bằng cái khớp như thế này. Đấy, như thế này thì chúng ta sẽ có được một cái móng bằng gỗ, nó chắc chắn mà ít mục hơn so với cách bình thường là chúng ta chôn trực tiếp hoặc là để trực tiếp lên mặt đất mọi người ha. Đấy, chúng ta có thể dễ quản lý được mối mọt nữa. Rồi, anh em nào mà cảm thấy hay thì like, cảm ơn anh em nha. Xong rồi ạ.